Hà Nội là thành phố tôi yêu nhất. Ở đây có nhiều kỷ niệm gắn với tuổi thơ của tôi. Một ngày mùa thu, tôi quyết định đi dạo quanh hồ Hoàn Kiếm. Trời trong xanh, gió mát, nắng dịu nhẹ, không khí thật dễ chịu. Tôi đi bộ chậm rãi, nhìn những hàng cây xanh soi bóng xuống mặt hồ. Trên mặt nước, từng con sóng nhỏ gợn lên rồi tan biến. Tôi thấy một cụ già đang cho chim bồ câu ăn. Những chú chim trắng bay vòng quanh cụ, tạo nên một cảnh tượng rất đẹp và yên bình. Đi thêm vài bước, tôi gặp một nhóm sinh viên đang ngồi trên ghế đá. Họ cười nói vui vẻ, vừa uống trà đá, vừa luyện đàn guitar. Tiếng đàn hòa cùng tiếng nói cười, làm cho bầu không khí thêm phần trẻ trung và năng động. Tôi nhớ lại thời sinh viên của mình, cũng từng ngồi như vậy, cũng từng mơ ước nhiều điều cho tương lai. Khi đến cầu Thê Húc, tôi dừng lại và nhìn ngắm. Cầu đỏ rực, nổi bật trên nền trời thu xanh biếc. Có nhiều khách du lịch đi qua cầu, chụp ảnh và cười nói. Tôi cảm thấy tự hào vì Hà Nội có những cảnh đẹp nổi tiếng như thế này. Bỗng tôi nghe thấy tiếng gọi. Chị ơi, chụp giúp em tấm hình với. Một cô gái trẻ đưa máy ảnh cho tôi. Tôi cười, gật đầu và chụp cho cô ấy vài tấm ảnh. Cô gái cảm ơn và nói, chị chụp đẹp lắm. Tôi cảm thấy rất là vui. Chỉ một hành động đơn giản thôi, nhưng cũng đủ để kết nối con người với nhau.